đi thu hoạch à? Không ạ, lát nữa con mới đi bố ạ. Bây giờ con phải đi cắt ít rau để về nấu cám cho lợn ạ. Thế con đi đi. Bố ơi, suốt tối hôm qua tới giờ con cũng không thấy anh Long tới đây để nói rõ mọi chuyện. Và xin lỗi bố. Con cũng chỉ mong bố hãy suy nghĩ lại đi ạ. Thôi việc này cứ để từ từ đã con. Vâng, con cũng chỉ muốn nhắc nhở với bố như vậy thôi ạ. Nhưng con cũng không muốn nhắc lại nhiều với bố. Con cũng chỉ mong rằng bố hãy suy nghĩ kỹ để mà quyết định chuyện này ạ. Để bố còn cân nhắc đã. Vâng. Bố thì cứ muốn từ từ, nhưng riêng nếu là con thì con cũng chỉ muốn dứt khoát một lần cho xong thôi ạ. Thôi được rồi, cứ để việc đấy cho bố. Còn bây giờ con cứ đi làm việc của con. Vâng, vậy con đi lấy rau cho lợn đấy ạ. Con chào bố ạ. Từ khi mà anh Pao nói chuyện này với mình cảm thấy trong lòng rất là bất an. Dù gì bố và Duyên cũng đã biết hết những chuyện mà mình đang gây ra rồi. Mình hãy có tới đó để xin lỗi bố và Duyên và mong sự tha thứ từ hai người họ. Bây giờ mà mình tới đó, liệu bố và Duyên có muốn nhìn vào mình nữa không? Hay họ lại tức giận và muốn báo cảnh sát để bắt mình luôn? Hay là bây giờ mình bỏ đi nhỉ? Nhưng mình làm như vậy lại càng khiến bố và Duyên tức giận, và họ cũng sẽ báo cảnh sát để tìm thấy mình thôi. Mình phải làm cách nào đây? Nhưng bây giờ mình chuyển đi thì mình cũng không biết đi đâu. Khó khăn là anh Pao mới cho mình được một chỗ ở như thế này. Hay bây giờ mình tới đó để đối diện sự thật? Bây giờ mình sẽ tới đó để xin lỗi bố và Duyên và mong sự tha thứ từ hai người họ. Như vậy trong lòng mình mới cảm thấy thoải mái được. Rồi mình sẽ đi thu hoạch. Sao anh Pao tới đây làm gì nhỉ? Pao ạ? Đâu à? Em đi thu hoạch à? Vâng. Chuyện hôm qua anh nói với em thì em đã đến nhà Duyên để xin lỗi bác chưa? Em cũng đang phân vân, em cũng đang chuẩn bị đi đây anh ạ. Sao em lại phân vân? Chuyện của em anh cũng đã nói hết cho bác và Duyên nghe rồi đấy. Sao em vẫn còn chưa đi tới đó để nhận lỗi với bác đi? Vâng, em cũng chuẩn bị tới đó đấy anh ạ. Hay là anh đi cùng em tới đó? Em đi một mình em cũng sợ anh ạ. Anh không thể giúp em được đâu. Chuyện của em gây ra thì em hãy tự sắp xếp và tìm cách giải quyết đi. Với lại hôm qua anh cũng đã tới đấy và nói chuyện với Duyên và xin lỗi bác rồi. Vâng ạ. Em cũng rất là lo ngại khi tới đó và thú nhận những việc mà em đã làm với bố ạ. Không sao đâu, em hãy đến đấy nhận lỗi với bác và Duyên đi. Anh cũng nghĩ là bác và Duyên cũng sẽ bỏ qua cho em thôi. Đó là do anh nghĩ thôi.
Còn bố và Duyên sẽ không tha thứ cho em vì những hành vi mà em đã làm với bố đâu ạ. Nếu bây giờ mà em không đến xin lỗi bác thì anh nghĩ là bác sẽ báo chính quyền địa phương để bắt em đấy. Hay là anh bất chút thời gian cùng em tới đó được không ạ? Không được đâu em ạ. Anh cũng bận lắm. Dạo này anh bận để đi làm những việc khác nữa. Vâng. Vậy hôm nay anh có thu mua lá chè không ạ? Không, dạo này anh không kinh doanh lá chè nữa mà anh sẽ thu mua những mặt hàng khác để anh bán. Thì bây giờ anh đang thu mua những mặt hàng gì để em đi thu hoạch bán cho anh ạ? Dạo tới này anh sẽ đi và tìm hiểu thị trường để xem trên thị trường người ta đang dùng những mặt hàng gì thiết yếu và anh sẽ kinh doanh những mặt hàng đấy em ạ. Vậy à? Sắp tới thì anh cũng sẽ ít vào đây vì anh cũng không thu mua nông sản ở trong khu vực này nữa. Nên em cứ ở cái ngôi nhà ấy đi và trông qua cái đất giúp anh. Mà bây giờ việc cấp bách bây giờ là em phải đi nhận lỗi với bố em đi. Không bố em mà báo cảnh sát thì em sẽ bị bắt và em sẽ không ở ngôi nhà đây được nữa đâu. Vâng ạ, em sẽ làm theo lời anh ạ. Ừ. Bây giờ anh không thu mua nông sản nữa thì công việc đi thu hoạch của em mà mang ra chợ bán cũng gặp rất là nhiều khó khăn anh ạ. Anh cũng nói với em rồi, mới đi chợ, mới buôn bán thì sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Nhưng em phải kiên trì thì mới thành công em ạ. Vâng. Đó là đối với anh thôi, còn em chuyện đó cũng làm rất là khó anh ạ. Anh cũng nói với em rồi, trước khi anh đi buôn bán thì anh cũng gặp tình trạng như em thôi. Nhưng sau này anh kiên trì và anh sẽ cố gắng thì sẽ vượt qua hết thôi. Vâng, anh cảm ơn lời động viên của anh ạ. Mà anh Pao này, khi nào anh mới quay trở lại đây ạ? Thì nãy thì anh cũng đã nói với em rồi, thì anh phải đi xem xét thị trường. Khi nào mà có thời gian rảnh rỗi thì anh cũng sẽ vào đây thăm em và xem nhà, xem cửa, xem đất. Vâng, thế còn Duyên thì sao ạ? Duyên thì dạo gần đây anh cũng đã suy nghĩ rồi. Duyên cũng đang có cuộc sống rất là tốt, với đang quay lại với Sung nữa, nên anh nghĩ là mình không nên phá hoại hạnh phúc của hai người họ nữa. Phải anh đã rất quyết tâm để theo đuổi Duyên sao? Lúc đầu anh cũng đã quyết tâm theo đuổi cô ấy, nhưng bây giờ thì anh cũng đã suy nghĩ lại rồi. Vì cô ấy không yêu anh, nên anh sẽ từ bỏ và không theo đuổi cô ấy nữa. Vâng, anh nghĩ như vậy là cũng đúng. Trước đây em cũng đã khuyên anh như vậy rồi. Em cũng mong anh sau này sẽ tìm được một người phụ nữ phù hợp với anh ạ. Anh cảm ơn em. Thế anh có đến nhà Duyên để tạm biệt mọi người không ạ? Không cần đâu em ạ. Mà em đến đấy thì cho anh gửi lời tới cô ấy nhé. Bảo với cô ấy là anh chúc cô ấy hạnh phúc bên anh Sung. Vâng ạ, anh sẽ chuyện lời ạ. Thôi bây giờ thì anh cũng có việc phải đi. Anh cũng tạm biệt em. Anh chúc em sau này có cuộc sống tốt hơn. Và cấp bách bây giờ là em hãy đến xin lỗi bố của em đi. Vâng ạ, anh cảm ơn anh. Em cũng chúc anh thành công ạ. Bây giờ anh xin phép nhé. Vâng, anh chào anh. Anh đi nhé. Tiếc quá. Bây giờ anh Pao cũng trên đi rồi. Mình đi thu hoạch, cũng không có ai mua nông sản của mình nữa. Bây giờ mình phải tới nhà Duyên để cầu xin sự tha thứ từ bố mình. Mình cũng mong là Duyên và bố sẽ tha thứ cho mình để mình yên tâm làm việc. Đang đi cắt rau về à? Vâng, thế anh đang đi đâu vậy ạ? Anh đi qua đây có cuộc chuyện của anh thôi. Anh bận công việc thì anh cứ đi đi. Em cũng phải mang rau về để cho bố em nấu cám lợn giúp em, sau đó em đi thu hoạch ạ.
Giờ này em có thể đứng lại nói chuyện với anh chút được không? Có chuyện gì vậy anh? Chuyện tình cảm giữa anh và em. Thôi anh Bao à, nếu anh nói chuyện đó thì em không có thời gian để nghe đâu. Em bận lắm ạ. Giờ này em từ từ đã, để anh nói hết đã. Em cũng đã nói với anh rồi, nếu là anh nói chuyện tình cảm của anh và em thì em không muốn nghe đâu ạ. Nói đến chuyện tình cảm là vì anh muốn xin lỗi em. Trong cái thời gian vừa qua anh đã làm phiền em và gia đình rất nhiều. Anh nói như vậy là có ý gì ạ? Ý của anh là anh sẽ không tới đây làm phiền và theo đuổi em nữa. Nên em cũng đừng lo lắng về chuyện đấy. Tại vì anh thấy em với anh Sung đang rất là hạnh phúc, nên anh không có ý định chen ngang vào nữa. Anh nói có thật không ạ? Thật. Sao tự nhiên anh lại thay đổi như vậy ạ? Tại vì anh thấy em cũng không yêu anh, cũng chẳng có tình cảm với anh, nên anh cũng không thể ép buộc được em, nên anh mới rút lui. Anh làm như vậy em nghĩ rằng là đúng đấy ạ. Anh có biết rằng suốt thời gian vừa rồi em cũng cảm thấy rất mệt mỏi khi anh nói rằng có tình cảm với em không? Nhưng hôm nay anh nói được như vậy, em cũng cảm thấy rất là vui. Em cũng chỉ mong anh sẽ tìm được người phụ nữ tốt và phù hợp với anh thôi ạ. Cảm ơn em khi em đã động viên anh như vậy. Lúc nãy anh cũng vừa mới gặp Long đang trên đường đi thu hoạch đấy. Suốt từ hôm qua tới giờ, anh Long cũng vẫn chưa tới để thú nhận sự việc và xin lỗi bố em đâu anh ạ. Anh cũng vừa gặp Long và anh cũng đã khuyên Long là đến xin lỗi bác, có thể bác cũng sẽ bỏ qua cho. Em nghĩ rằng sau khi bố em nghe anh Long nói hết sự thật, em cũng không chắc là bố em sẽ tha thứ cho anh ấy đâu ạ. Cái lỗi lầm mà Long gây ra thì anh nghĩ cậu ấy phải tự tìm cách và giải quyết thôi. Còn anh cũng chỉ biết nói vậy thôi. Bây giờ thì anh dạo này anh cũng bận, nên hôm nay chắc là đây là lần gặp cuối cùng mà anh gặp em ở đây. Anh nói như vậy là có ý gì ạ? Anh cũng chỉ nói cho em biết như vậy thôi. Tại vì anh cũng bận công việc của anh mà. Vâng, em cũng biết anh làm công việc đó cũng rất bận rộn, không có nhiều thời gian tới đây. Nhưng chẳng lẽ anh lại không thu mua lá chè cho anh Long nữa hay sao ạ? Không, bây giờ anh đang tìm hiểu thị trường và buôn bán một mặt hàng khác nó mới hơn. Vâng. Anh nói như vậy em cũng chẳng biết nói gì hơn. Em cũng chỉ chúc anh là sẽ thành công trên con đường anh đã chọn ạ. Khi nào có thời gian rảnh anh cũng có thể tới hỏi thăm em, bố em và cả anh Long nữa ạ. Anh cảm ơn em khi em đã động viên anh. Hay là em lên xe đi để anh chở em về một đoạn. Tôi không cần đâu anh ạ. Từ đây về nhà em cũng không xa. Anh bận công việc của anh thì anh cứ đi đi ạ. Vậy thôi, thế thì anh chào em vậy. Vâng, em chào anh ạ. Anh đi nhé. Mình cũng rất vui khi anh Bao đã nghĩ rằng anh ấy và mình không phù hợp với nhau. Bây giờ muộn như thế này rồi, không biết mình có kịp cái công việc đấy không? Thế con tới đây có việc gì vậy? Con tới đây để xin lỗi bố ạ. Bố có cái gì đâu mà phải xin bố. Bố cứ ra bà người và con nói chuyện với bố ạ. Không cần phải ngồi đâu. Bố đứng đây cứ nói cho bố nghe đi. Thật ra con tới đây để xin lỗi bố và thú nhận những việc làm và hành vi của con đã làm với bố ạ. Đến giờ này mà con cũng đã biết đường đến đây mà xin lỗi bố à? Con cũng chỉ vì một ít lợi ích nhỏ mà con cũng đã trả ơn bố như vậy à? Vâng, con xin lỗi bố ạ. Do lúc đó con suy nghĩ nông cạn nên con đã làm như vậy với bố. Con cũng chỉ muốn tốt cho Duyên đến với anh Pao thôi ạ.
Thế từ khi nào mà con lại đi quan tâm mà lo việc riêng cho người khác như vậy? Con đi lo việc của con đi. Cũng chỉ vì anh Pao nhiều lúc bảo với con là tới nhà bố và nói giúp anh Pao để chuyện tình cảm của anh ấy với Duyên, nên con đã giúp anh Pao làm như vậy. Thì con cũng đang ở trên đất nhà anh Pao bố ạ. Cậu Pao cũng nhiều lần đến đây mà bố cũng đã không đồng ý rồi. Mà Pao có nói với con như vậy thì con cũng phải nói chuyện với bố chứ. Thế tại sao con lại xử sự với bố như vậy? Bởi vì nhiều lúc anh Pao tới đây, có bố ở đây nên anh Pao cũng khó xử và không có bố ngang cản, anh Pao không tiến tới được với Duyên ạ. Nên con mới giúp anh Pao làm như vậy với bố thôi. Vậy là con cũng coi trọng anh Pao của con hơn bố à? Mà con nói bố lại như vậy. Hôm trước thì cậu Pao cũng đến đây nói với bố là cậu Pao và con cũng cùng lên kế hoạch đến mà để giải cứu bố. Con định che mắt bố à? Không phải đâu bố ạ. Sau ngày hôm đó con làm như vậy với bố, con cũng đang thật hối hận. Con cũng định lên để cởi trói cho bố rồi. Nhưng anh Pao đang ngang cản con, không được làm như vậy. Là cảnh sát sẽ bắt con. Nên anh Pao mới lời ra kế hoạch như vậy để giải cứu bố và che mắt bố ạ. Bây giờ nếu đặt cương vị con vào bố thì con sẽ xử lý như thế nào? Thôi bố ạ, mọi chuyện bố cũng đã biết hết rồi. Con xin bố hãy tha thứ cho con và bố đừng có đi báo chính quyền địa phương ạ. Bố nói với con là rất nhiều lần bố đã tha thứ cho con rồi. Đến giờ này con cũng không có một chút gì để mà chuyển biến và tiến bộ cả. Vâng, con sẽ hứa với bố là từ nay về sau con sẽ không tái phạm và làm những chuyện không đúng nữa ạ. Con cũng đã hứa với bố rất nhiều lần rồi. Lời hứa của con như thẳng gió bay đi thôi, không bao giờ con nghe cả. Con cũng có tiến bộ được đâu, con có đổi được đâu. Tất cả những việc mà con làm đối xử với bố như vậy thì đến giờ là cậu Pao cũng đã đến đây có tình cảm với Duyên rồi. Thì bây giờ con nghĩ sao mà bây giờ con giải quyết được cái vấn đề mà Pao cũng đến đây nữa để mà gây phiền nhiễu cho Duyên thì bố sẽ tha thứ cho con. Vâng, anh Pao vừa nãy con cũng tình cờ gái anh ấy trên đường. Anh ấy cũng đã nói với con là anh ấy cũng sẽ không tới đây làm phiền mọi người nữa bố ạ. Những lời nói của con đến giờ này là bố cũng không thể tin được nữa đâu. Hay là của giữa con và cậu Pao cũng đã lên kế hoạch gì để mà lừa bố đây? Con nói thật mà bố, con không dám nói dối nữa ạ. Con biết là bây giờ bố sẽ không còn tin con nữa, nhưng những lời con nói đều là sự thật ạ. Con nói như vậy, bố biết như vậy, còn để bố chờ xem là sự thật của con đến bao giờ. Tay bố còn đau nữa không ạ? Đây, những việc làm của con, bố cũng đang gánh hậu quả đây. Vâng, con xin lỗi bố ạ, con cũng biết lỗi của con rồi, con sẽ không dám làm như vậy nữa ạ. Thế khi mà Duyên cũng đã biết rõ hết sự việc là con gây lên cho bố, Duyên cũng rất là bực tức và bảo bố là lập tức đi báo ngay cảnh sát. Nhưng mà bố cũng rất bình tĩnh, cũng suy nghĩ và để cho con một cơ hội sau. Vâng, con cảm ơn bố ạ. Con cảm thấy rất là xấu hổ khi mà bố cũng đối xử với con rất là tốt, giúp đỡ con lần này đến lần khác, mà con lại nỡ làm ngược lại như vậy với bố. Vậy đến bây giờ con mới biết à? Chỉ mong rằng con tỉnh táo lên, chứ đừng có tin vào người ngoài mà em làm hại đến người nhà và gia đình nhà mình. Vâng, con nhớ rồi ạ, con sẽ không làm những chuyện đó nữa bố ạ. Anh Long, anh còn tới đây làm gì nữa? Tôi đến đây để xin lỗi cô và bố. Duyên, con đi lấy lợn rồi à? Đưa bố cất. Vâng, bố giúp con vậy ạ. Anh còn tới đây để xin lỗi bố sao? Anh có biết những việc làm của anh đã gây ra cho bố chưa? Tôi biết tôi sai rồi, cô đừng có nổi giận như vậy với tôi được không? Tôi cũng đã tới đây để xin lỗi cô và bố mà. Khi nãy thì Long cũng đến đây nói chuyện và cũng xin lỗi bố. Vậy mà bố cũng tha thứ cho anh ấy hay sao ạ? Bố cũng chưa tha thứ đâu. Khi nãy thì bố cũng nói với Long rồi là khi nào một cậu Pao không đến đây để mà gây rắc rối và làm phiền chúng ta nữa thì bố sẽ bỏ qua cho Long. Tại sao bố lại phải ra điều kiện với anh ấy ạ? Trong khi việc làm của anh ấy chúng ta cũng không thể chấp nhận được. Theo con, chúng ta cứ đến báo cảnh sát và bắt anh ấy đi ạ. Con cứ bình tĩnh đã. Khi nãy thì Long cũng đã hứa với bố sẽ nói với cậu Pao là cũng không tới đây nữa.
Thì để bố xem là lời hứa của Long đến bao giờ mới thực hiện được. Bố và Dương yên tâm đi ạ. Con hứa là con sẽ làm được ạ. Anh Pao sẽ không tới đây nữa đâu ạ. Đúng là anh Pao sẽ không tới đây làm phiền chúng ta nữa đâu bố ạ. Bởi vì con cũng mới gặp anh ấy ở trên đường về. Anh ấy cũng chào tạm biệt con. Anh ấy nói rằng sẽ không còn tình cảm với con nữa. Còn việc của anh Long, bố lại dễ dàng tha thứ cho anh ấy như vậy sao ạ? Thôi Con nghĩ bố, rằng chúng ta nên báo cảnh sát đi ạ. thôi bố cũng đã nói với Long rồi, thì bố sẽ giữ lên lời nói của bố. Đối với những con người giả dối như anh Long, chúng ta cũng không cần phải vị tha như vậy đâu ạ. Tốt nhất là hãy để cho anh ấy tới gặp cơ quan cảnh sát. Anh ấy có thời gian để suy nghĩ về những hành động của mình. Như vậy thì anh mới có thể thay đổi được bố ạ. Thôi con ạ, bố cũng muốn tạo cho Long một cơ hội lần cuối để mà Long có cải tạo được tốt cái tính nết của Long và cũng chăm chỉ để mà làm ăn. Nhưng con thấy bố cũng trao cho anh ấy quá nhiều cơ hội rồi. Anh ấy không hề thay đổi. Bây giờ ngay đến cả người thân anh ấy cũng còn làm hại. Con nghĩ rằng thôi cứ trao cho cảnh sát họ xử lý bố ạ. Thôi Duyên ạ, bây giờ tôi suy nghĩ tôi cũng cảm thấy rất là có lỗi với những hành vi mà tôi đã làm với bố. Tôi cầu mong sự tha thứ từ cô. Nhưng tại sao anh lại nói dối tôi rằng bố về quê? Anh làm như vậy là có mục đích gì vậy? Vì trong lúc đó tôi cũng chỉ muốn tốt và muốn anh Pao đến được với cô nên tôi muốn làm như vậy thôi. Nhưng tại sao tôi hỏi anh rất nhiều lần anh vẫn nói rằng bố về quê. Anh còn nói là anh đưa tiền cho bố về nữa. Anh có biết rằng lúc đó tôi đang rất lo lắng cho bố không? Tôi biết. Biết mà anh còn làm như vậy. Duyên à, mọi chuyện cũng đã xảy ra rồi. Tôi không biết là cách nào để quay lại đường nữa. Tôi cũng chỉ tới đây và xin lỗi cô và bố. Cầu mong sự tha thứ từ hai người thôi. Anh Long này, lời xin lỗi của anh bây giờ cũng không có giá trị gì cả. Kể cả lời hứa của anh cũng vậy. Tôi và bố sẽ không bao giờ tin đâu. Tốt nhất bây giờ tôi sẽ đến báo cảnh sát. Anh hãy tới đó mà hứa hẹn nhé. Bố à, bố hãy nói đỡ giúp con cho Duyên với. Thấy chưa, con đã thấy được cái hậu quả của con gây lên chưa? Làm việc thì thiếu suy nghĩ. Bây giờ anh không cần phải xin xỏ gì cả. Tốt nhất là tôi sẽ đến báo cảnh sát. Anh không cần phải nài nỉ bố nữa đâu. Nếu như anh Pao không tới đây để nói hết sự thật cho tôi và bố biết, liệu anh có dám tới đây để thú nhận hết mọi việc anh đã làm hay không? Anh còn cố tình nói dối bố để bố về quê. Anh xem anh làm như vậy đã đúng chưa? Tại lúc đó tôi cũng sợ và bị lộ nên tôi mới đi cách thế thôi. Suốt thời gian tôi tin anh là bố đã về quê. Anh cố gắng giúp cho anh Pao đến với tôi. Tôi đã phải đến nhà anh Sung để tránh mặt. Vậy mà bố muốn tới đây để chăm sóc cho anh Chạy giúp tôi. Anh còn cố gắng tìm mọi cách để ngăn cản bố tới đây. Anh làm như vậy là vì sao vậy? Tại lúc đó tôi sợ bố gặp được cô và anh Sung sẽ biết hết mọi chuyện. Nên tôi mới nghĩ cách làm như vậy với bố, không cho bố tới đây. Anh thấy việc làm của anh lúc nào anh cũng phải lo lắng, luôn luôn muốn che giấu không? Anh có thấy như vậy là rất là có lỗi không? Thôi Duyên ạ, mà Long, bố lần này là bố cũng tha thứ cho con lần cuối thôi. Bố mong rằng là không có lần sau nữa đâu. Tại sao bố lại phải tha thứ cho anh ấy ạ? Tốt nhất là bố không phải thương anh ấy nữa đâu. Để con đi báo cảnh sát là xong ạ. Đây ạ. Duyên à, bố đã tha thứ cho tôi rồi mà. Cô không thể tha thứ được cho tôi sao? Cô đừng có đi báo cảnh sát. Anh buông tay tôi ra đi. Chỉ có pháp luật mới có thể khiến anh thay đổi thôi. Duyên ơi, Duyên, Bố à, Duyên ơi, nghe bố đi, đứng lại đi ăn đi. Duyên, không có bị tạm giam đâu bố ạ. con có nghe lời bố không? Con hãy quay lại đây đi. Thôi Long ơi, con biết lỗi rồi thì con đứng đây. Con cảm ơn bố ạ. Con xin lỗi bố, lần này con không thể nghe lời bố được đâu ạ. Bố hãy để con đến báo cảnh sát đi ạ. Duyên rồi, con nghe lời bố đi, con quay lại đi, đừng làm như thế. Tại sao bố vẫn cứ thương anh Long như vậy trong khi anh ấy đối xử với bố như thế nào? Bố cũng biết rồi đấy ạ. Thôi Duyên ạ, Long nó cũng đã biết lỗi mà nó quỳ nó xin bố rồi thì cũng nên tha thứ cho nó đi. Không được đâu bố ạ. Nếu bố thương anh Long thì bố cũng phải để cho con đi đến gặp cảnh sát. Chỉ có cảnh sát họ mới có thể là giúp anh Long thay đổi được tính nết, thay đổi được con người của anh ấy thôi ạ. Nhưng mà bố nghĩ rằng là đến đó thì Long nó cũng vất vả lắm. Anh ấy phải chịu được sự vất vả thì anh mới biết được trân trọng những cái ngày tháng bình yên bố ạ. Thôi, con cứ đi vào đây đi, vào đây bố nói chuyện đi. Không, bố cứ để cho con đi đi. Cứ đi vào đây đi. Không được.
Duyên à, cô hãy bỏ qua cho tôi lần này được không? Tôi sẽ không bao giờ tái phạm nữa đâu. Lời hứa của anh cũng không có giá trị nữa đâu. Tôi thấy anh hứa nhiều lần quá rồi. Cô Duyên ạ, con hãy vì bố mà tha thứ cho Long lần cuối cùng đi. Nếu như mà Long mà tái phạm lần nữa thì bố sẽ đích thân đi báo cảnh sát. Nếu như bố đã nói như vậy rồi thì con sẽ nghe theo lời bố. Nhưng cũng phải phụ thuộc vào anh Long xem thái độ của anh ấy ăn năn như thế nào đã. Tôi cảm ơn cô đã bỏ qua và tha thứ cho tôi. Anh đừng vội cảm ơn. Đấy chẳng qua là bố đã tha thứ cho anh thôi. Còn riêng cá nhân của tôi thì không bao giờ tôi bỏ qua cho anh đâu. Thôi Long ạ, bây giờ cũng muộn rồi, thì bây giờ con về nhà con đi, mà con nằm con suy nghĩ đi. Tất cả những việc làm và hành động của con vừa qua đi. Dạ con chào bố ạ. Con chào Duyên quay về đấy. Đi về đi. Con không thể ngờ bố lại bỏ qua cho anh Long dễ dàng như vậy đâu ạ. Thôi Duyên ạ, Long nó cũng vất vả. Bố nghĩ rằng là bây giờ mà cố để mà báo cảnh sát thì cũng không được đâu. Tại sao bố lại phải nghĩ như vậy? Anh Long làm việc anh ấy có nghĩ cho bố đâu ạ. Bố nghĩ rằng là đến giờ này thì bố cũng không bị sao cả, thì thôi con cũng cố gắng là tha thứ cho Long đi. Con không muốn bỏ qua cho anh ấy dễ dàng như vậy được đâu ạ. Chẳng qua lúc nãy có anh ấy ở đây, con cũng không muốn trách bố thôi. Chứ bố làm như vậy, con cũng thấy giận lắm ạ. Suốt thời gian vừa rồi, tất cả chúng ta đều bị anh ấy lừa dối. Con thì cũng rất lo lắng cho bố. Vậy mà anh ấy cũng rất bình tĩnh, nói rằng bố về quê. Làm cho con cũng tin là thật. Trong khi đó bố cũng đang gặp nạn, cần phải người giúp đỡ nữa. Thôi con ạ, Long thì nó vẫn trẻ người non dạ, nó cũng suy nghĩ chưa tới. Nó cũng chỉ nghĩ rằng là nó giúp đỡ cậu Pao, nhưng mà cũng không ngờ rằng cái sự việc nó lại đến như vậy. Đó là do anh Long nhiều chuyện. Anh ấy lo chuyện bao đồng. Không phải việc của anh ấy mà anh ấy vẫn làm thôi ạ. Anh Pao đâu có nhờ anh ấy đâu ạ. Theo như bố nghĩ thì Long nó muốn trả ơn cậu Pao bằng cách này, thì nó cũng thiếu suy nghĩ nên nó mới làm như vậy. Chính vì thiếu suy nghĩ nên anh ấy mới coi thường người thân. Anh ấy đâu có coi bố ra gì đâu ạ. Chính trong công việc này thì Long nó cũng sẽ phải suy nghĩ nhiều và chắc chắn rằng nó sẽ phải tiến bộ hơn trước. Còn bây giờ nếu như bố thương anh Long thì bố cứ đối xử bình thường với anh ấy đi. Còn riêng con thì con sẽ không quan tâm tới anh ấy nữa đâu ạ. Nhân tiện ngày hôm nay con cũng nói thật với bố luôn rằng từ bây giờ có chuyện lớn hay chuyện nhỏ con cũng sẽ không bao giờ giúp đỡ cho anh Long nữa đâu ạ. Kẻo tới lúc anh ấy gặp khó khăn cần sự giúp đỡ, con không giúp bố lại trách móc con ạ. Thôi được, việc này cũng tùy con thôi. Vâng. Tôi biết rồi, con cứ đi vào nhà nghỉ ngơi đi, để bố đi dậy rồi bố nấu cơm để bố con mình cùng ăn. Con không ăn cơm đâu ạ. Bố đừng nấu cơm cho con ạ. Duyên có nhà không bác? Duyên không đi thu hoạch hả bác? Duyên hôm nay không có ạ. Duyên vẫn đang ở trong nhà rồi. Duyên còn đang dạy bác mà. Có chuyện gì vậy bác? Cũng chỉ vì chuyện của Long thôi cậu ạ. Thế sao Duyên lại dẫn bác về chuyện của Long vậy ạ? Chuyện này nó cũng dài lắm. Thì bác có thể nói cho cháu biết một chút có được không ạ? Thế để mời cậu ngồi ở kia, chúng tôi sẽ kể chuyện cho cậu ngay. Vâng ạ. Cũng chỉ vì là Long muốn trả ơn và giúp đỡ Pao, muốn đến với Duyên. Chúng tôi ngăn cản thì Long cũng đã lên kế hoạch và đưa tôi đến ngôi nhà hoang và giữ chân tôi lại ở đó. Lại còn có chuyện đó nữa hả bác? Vâng. Long đã làm cách nào để mà giữ chân bác ở đó vậy? Long đã dùng xích và trói chân tôi ở đó mấy ngày.
là còn có chuyện đó nữa sao? Thế bác làm cách nào để mà quay trở về đây được ạ? Hôm đó thì Long và Pao cũng đã lên kế hoạch. Pao cũng đã trói Long vào gốc cây, xong rồi lên để mà giúp đỡ tôi. Trên đường về thì tôi và Pao cũng thấy Long bị trói, thì tôi và Pao cũng đã giúp đỡ Long và giải trói cho Long để cho tôi khỏi phải nghi ngờ gì nữa. Thế tại sao bác lại biết chuyện này ạ? Chính Pao cũng đã đến đây nói hết cho tôi biết sự thật và cũng đã xin lỗi tôi rồi. Vậy ạ. Vậy bác đã đến báo cảnh sát về việc làm của Long chưa ạ? Tôi cũng không báo cảnh sát đâu ạ. Thì tại sao sự việc xảy ra nghiêm trọng như vậy mà bác lại không tới đó báo ạ? Nếu mà phải là cháu thì cháu cũng đến báo cảnh sát rồi ạ. Cũng muốn để cho Long một cơ hội cuối cùng để cho Long sửa sai tội. Bác làm như vậy thì nhẹ nhàng với Long quá. Với cháu ấy thì nên là báo đến cảnh sát để cho Long vào trại giam để cậu ấy cải tạo, để mà cậu ấy sau này trở thành một công dân tốt bác ạ. Tôi cũng biết là như vậy rồi. Nhưng nếu bây giờ để cho Long vào trong trại tạm giam thì thật sự nói rất là khó khăn và vất vả. Mà sau này Long có đồng tại ngoại về mà đi xin việc làm thì rất khó rồi. Bây giờ bác vẫn còn suy nghĩ đến Long nữa sao? Cậu ấy là người gây ra chuyện thì để cho cậu ấy vào trại tạm giam để cho cậu ấy được cải tạo tốt hơn. Cũng vì là tôi muốn tha thứ cho Long một lần này nữa. Nhưng mà Duyên thì cũng kiên quyết là đi báo cảnh sát. Nên là Duyên giận tôi thì đều vẫn nằm trong nhà. Vâng. Thế để bây giờ cháu vào gặp Duyên một lát bác nhé. Vâng. Dạ. Anh vừa nãy thì anh cũng được nghe bác kể ra thì cái việc làm của Long như vậy thì anh cũng không thể chấp nhận được đâu ạ. Chính vì vậy nên em mới muốn bảo bố với báo cảnh sát, nhưng mà bố cứ ngăn cản em anh ạ. Anh cũng biết rằng là em rất lo lắng cho bác nên là em mới làm như vậy. Thôi em đừng có giận bác nữa. Anh cũng thấy bác rất là buồn đấy. Nhưng bố em làm như vậy cũng là quá nhẹ nhàng cho anh Long ạ. Trong khi anh ấy đối xử với bố em cũng không thể chấp nhận được. Khi nãy thì bác cũng nói cho anh biết rồi. Thì anh cũng nói với bác là đến báo cáo chính quyền địa phương để bắt Long em ạ. Vâng, em cũng đã nói và giải thích rất nhiều cho bố em hiểu. Bởi vì bố em vẫn còn thương anh Long. Nhưng bố muốn thương anh ấy thì cũng chỉ còn cách đó mới có thể giúp được cho anh Long thôi ạ. Em nói đúng đấy, anh cũng đồng ý với quan điểm của em. Thôi Duyên ạ. Bố cũng đã nói với Long rồi. Bố cũng tha thứ cho Long lần cuối. Thì bố cũng mong rằng con cũng rộng lượng. Tha thứ cho Long đi. Bố muốn bỏ qua cho anh ấy thì là việc của bố thôi. Còn riêng cá nhân con thì con sẽ không bỏ qua đâu ạ. Con cũng không muốn gặp mặt anh Long một chút nào. Con cũng chỉ mong rằng anh ấy sẽ không bao giờ tới đây ạ. Con không muốn gặp Long thì cũng được. Để hôm nào bố gặp Long thì bố sẽ nói cho Long biết. Để cho Long không đến đây nữa. Là dưới này, hôm nay anh Tao có tới đây làm việc em được không? Anh Pao, anh ấy cũng nói với em là anh ấy sẽ không quay lại đây nữa đâu anh ạ. Anh ấy sẽ đi làm việc ở nơi khác. Anh không tới đây thu mua nông sản nữa đâu ạ. Vậy là tốt rồi em ạ. Như vậy thì tốt rồi. Có Pao cũng không còn đến đây để mà gây phiền phức đối với chúng ta nữa. Vâng ạ. Liệu anh Tao nói như vậy có đáng tin không em? Em thấy anh Pao nói với thái độ cũng rất là nghiêm túc. Em nghĩ rằng anh ấy nói thật đấy ạ. Như vậy thì anh ấy sẽ không đến đây làm phiền em nữa. Anh cũng cảm thấy rất yên tâm. Vâng. Thôi, anh ra ngồi uống nước đi ạ. Rồi chúng ta nói chuyện.
Vậy là từ bây giờ anh Pao sẽ không tới đây nữa. Bây giờ mình phải bắt đầu lại từ đầu, đi thu hoạch rồi đi chợ để bán. Cũng may là bố cũng đã tha thứ và bỏ qua cho mình. Nếu không mình cũng đã bị cảnh sát họ bắt đi rồi. Nhưng còn Duyên, cô ấy vẫn không tha thứ cho mình. Khi anh Pao cũng đã nói là sẽ cho mình mượn mảnh đất này để ở tạm một thời gian. Bây giờ mình phải khắc quan cho nó đỡ rợn rạc hơn. Mình sẽ phát quần ở đây để mình sẽ trồng rau, cải thiện bữa ăn. Mình ở đây một mình cũng chán. Mình cũng dành dụm được một ít tiền. Ngày mai mình sẽ tới nhà Duyên để hỏi cô ấy xem cô ấy có bán lại con mic đó cho mình không. Mình sẽ mua nó về ở đây cùng mình. Mình với con mic cũng gắn bó rất là lâu rồi. Như vậy mình sẽ rất là vui.